Mười mấy năm trước Nhiếp Nhân Vương và Đoạn Soái quyết đấu chưa xong thì đã biến mất vào trong Lăng Vân Động. Hai người này không chết mà còn phát hiện ra bí mật kinh người ở tận chỗ sâu trong động. Bí mật này liên quan đến điều vô cùng hệ trọng. Để bảo vệ bí mật, hai người thỏa thuận ở lại cùng bảo vệ để bí mật đó không bị tiết lộ ra ngoài. Nhưng bí mật này lại khiến Thiên Hoàng đích thân sang chiếm đoạt. Mà theo Thiên Hoàng tới đây còn có Nhiếp Phong. Nhiếp Nhân Vương và Đoạn Soái vì để ngăn cản mà phải hiện thân, đôi phụ tử này xem ra sẽ chạm mặt. Mặt khác Đoạn Soái bắt Giảo La Sát nhằm ép Thiên Hoàng rút lui, nhưng không ngờ Giảo La Sát lại kéo ông ta cùng chết theo. Mắt thấy Đoạn Soái gặp nguy hiểm, Nhiếp Nhân Vương lập tức ứng cứu. Nhiếp Nhân Vương đạp mạnh vào thang khiến thang võng xuông đỡ được thế rơi của hai người. Vừa nảy người lên, Đoạn Soái đã xuất chiêu đánh vào Giảo La Sát. Lão kiếm cuồng, kiếm của ông không xuất bấy lâu nay nhưng giờ sử ra lại nặng tay như vậy. Muốn chúng biết điều mà rút lui không thể làm khác được. Đúng, vừa nói Nhiếp Nhân Vương vừa đưa tay đỡ lấy Đoạn Soái. Hai ông già sau khi tương cứu lẫn nhau thì búng người đi nơi khác. Nhị đệ làm sao rồi? Không có câu trả lời vì một chỉ làm kiếm vừa rồi của Đoạn Soái đã đoạt mạng Giảo La Sát. Hê, con của ta chết cùng địch thủ thì được chứ không thể chết dưới tay địch. Cha nhất định sẽ cho kẻ giết con chết không toàn thây. Nhiếp Nhân Vương và Đoạn Soái nhất quyết bảo vệ nơi này nên nhất loạt lao lên tấn công Thiên Hoàng. Bọn cẩu trùng các ngươi nếu không muốn chết thì đi chỗ khác kiếm ăn đi. Lão đao cuồng, hai ta hợp nhất chân khí đấu với hắn. Tuyệt thủ của Thiên Hoàng vừa xuất ra thì chân khí của hai người đã tan biến. Lâm nguy bất loạn, Nhiếp Nhân Vương liền biến chiêu. Đao ảnh lóe lên chính là chiêu do Nhiếp Nhân Vương mới sáng tạo ra. Tên này đao pháp đã đạt đến xuất thần nhập hóa, tại sao không có trong danh sách cao thủ trung nguyên của trẫm? Nhiếp Nhân Vương đao động dễ dàng công phá phòng tuyến của Thiên Hoàng. Nhưng Thiên Hoàng lại lấy công làm thủ, chỉ cần hơi thổ kình đã khiến Nhiếp Nhân Vương đầu óc choáng váng. May mà kiếm chỉ của Đoạn Soái cũng đã tới. Trong lúc ngàn cân treo sợi tóc, hai người cùng sử ra chiêu áp xuống người Thiên Hoàng. Kình lực khủng bố được Thiên Hoàng truyền xuống chân khiến đầu rồng bằng đá vỡ nát. Hai tên này muốn chết cùng với cha. Biết rằng kẻ đến có năng lực và dã tâm không tầm thường, Nhiếp Nhân Vương và Đoạn Soái muốn dùng đòn hy sinh, đồng quy vu tận với kẻ địch. Nhưng ba người rơi đúng chỗ thang sắt cắm trên vách đá, ba cao thủ lập tức triển thân tiếp tục kịch chiến. Chảo của Thiên Hoàng khi cận chiến đã chiếm được ưu thế, Nhiếp Nhân Vương và Đoạn Soái liên tục trúng chiêu. Nhận thấy Đoạn Soái mất thế không trụ vững, Thiên Hoàng liền đánh mạnh vào thang sắt, chớp mắt thang sắt đã như đao kề cổ Đoạn Soái. Thấy đồng đội nguy hiểm, Nhiếp Nhân Vương lấy tay làm đao bổ xuống chém nát thang sắt cứu cho Đoạn Soái một mạng. Lão đao cuồng, tôi lại nợ ông một đao rồi. Đừng nói nhiều, lo đối phó tên này trước đã. Dưới chân nước tuôn xối xả nhưng hai người vẫn đứng vững, rõ ràng là công lực đã tăng lên đến mức cực cao. Nhiều năm chưa thi triển thân thủ, xem ra đây là thử thách cam go nhất của chúng ta. Nhưng mà khi nhìn lại thì Thiên Hoàng vẫn đứng sừng sững trên quả cầu đá, phong thái của ông ta không có gì là khó khăn cấp bách. Thì ra Thiên Hoàng không đứng trên quả cầu mà đang nổi trên mặt nước, công lực của ông ta quả thực ghê gớm vô cùng. Lão đao cuồng, công lực của tên này rõ là hơn hẳn hai chúng ta. Đúng, hôm nay chúng ta phải đao kiếm hợp công, toàn lực ứng chiến mới mong có cơ hội thắng. Chính ngay lúc trong động phát động cuộc chiến thì bên ngoài động cũng có một cảnh tượng hớp hồn người ta. Chỉ thấy hai bên nhân mã đang hỗn chiến bỗng lui ra sau đến tận chỗ móng vuốt rồng. Một số người không kịp lui ra đã chết thảm ngay tại chỗ. Không những con người bị tử thương mà cả mọi vật xung quanh đều đầy vết đao kiếm. Bên trong động đầy mây mù, mùi tử khí nồng nặc đến nghẹt thở, bên trong đó có hai người đang đứng sừng sững. Trên tay Bộ Kinh Vân có một vết thương. Không ngờ bá quyết mà anh ngộ ra cũng không sánh kịp ma đao. Không phải chỉ có hai người mà còn có một người nữa. Hỏa Lang vẫn đang phân vân chọn giữa quốc gia và nghĩa khí, anh ta suy nghĩ đến nỗi không màng đến an nguy của bản thân. Vì Hỏa Lang có ân với mình nhưng đao kiếm lại vô tình nên trong lúc lo cho Hỏa Lang Bộ Kinh Vân đã trúng một đao. Nhiếp Phong bị ma tính xúi dục nên đao pháp tiến nhanh, không ngờ đến Bộ Kinh Vân cũng tiến bộ đến như vậy. Trước mắt có lấy được bí mật hay không còn là ẩn số, cộng thêm Bộ Kinh Vân và quân triều đình sắp kéo tới, kế hay lúc này là tẩu vi thượng sách. Nghĩ rồi tuyệt tâm quay người bỏ đi. Bệ hạ, hiện giờ Nhiếp Phong đang giữ cửa, làm sao bây giờ? Bộ Kinh Vân là sư huynh đệ liệu có ra tay nương tình? Cẩm vệ cảm thấy lo lắng với tình hình hiện tại. Bộ Kinh Vân mau tốc chiến tốc quyết, nếu còn chần chừ chỉ có lợi cho Thiên Hoàng.
Long Vương nhìn thấy Nhiếp Phong chiếm thế thượng phong nên nóng lòng thúc giục. Đừng nói nữa, nếu Bộ Kinh Vân có hơi chút phân tâm thì tính mạng khó toàn. Bá tánh Thần Châu hôm nay lẽ nào lầm than dưới tay tên Nhiếp Phong này. Bộ Kinh Vân, tất cả tùy thuộc vào hành động của Khanh. Tình cảnh trước mắt người lo âu nhất chính là Hoàng đế Trung Nguyên. Bẩm Thiên Hoàng, tên này là Nhiếp Phong. Y từng ở Đông Doanh giết chết không ít người của chúng ta, thuộc hạ lần này bắt y là để bệ hạ xử trí. Uể, Nhiếp Phong, không phải y là sư đệ của Bộ Kinh Vân sao? Không sai, hai người họ tình cảm sâu nặng, chúng hợp bích có thể đánh thắng cả sư phụ hùng bá của chúng. Y sau đó luyện thành ma đao. Thưa phải, vì muốn đánh bại Tuyệt Vô Thần mà không ngại nhập ma. Tâm tính từ đó thay đổi không giao thiệp với người ngoài. Được, người đâu mang đến cho trẫm Cửu Chuyển Tâm Đơn. Sao, Cửu Chuyển Tâm Đơn là bí dược của Thiên Hoàng, có thể làm cho người ta đánh mất bản tính chỉ biết tuân thủ như một cái xác biết đi. Bệ hạ, thần đã thề tận trung với người sao còn ban cho Cửu Chuyển Tâm Đơn. Yên tâm, Khanh còn phải thay trẫm quản lý Vô Thần Tuyệt Cung, làm sao trẫm có thể cho Khanh uống. Nếu vậy Cửu Chuyển Tâm Đơn là để cho Nhiếp Phong. Không sai, Cửu Chuyển Tâm Đơn có 9 viên chia ra uống trong 9 tháng. Mỗi lần uống vào tâm tính sẽ thay đổi cho đến khi uống hết 9 viên thì không thể quay đầu, chỉ biết nghe lệnh của trẫm mặc cho trẫm sai khiến. Hơn nữa khi tâm tính thay đổi sẽ là lúc ma tính thịnh nhất, ma đao của y sẽ tiến nhanh hơn. Đến lúc đó trẫm sẽ lợi dụng hắn tương tàn với quân sĩ Trung Nguyên. Trong 3 tháng này Nhiếp Phong đã uống 4 viên Cửu Chuyển Tâm Đơn, tâm tính của anh ta gần như tiêu dần đến con số 0. Hiện giờ Nhiếp Phong chỉ nghe lệnh của Thiên Hoàng, và sẽ vì ông ta tiêu diệt hết mọi chướng ngại. Đao thế của đệ ấy chỉ nhằm cầm chân mình ở đây, hiện tại tình thế bên trong rất cấp bách. Bộ Kinh Vân vận chân khí lên, vân khí không ngừng cuốn về phía Nhiếp Phong. Nhưng trong vòng 3 xích xung quanh Nhiếp Phong, tấm thân âm hàn của anh ta đã làm đóng băng vân khí. Bất chợt anh ta bước lên, mở mắt làm băng phong vỡ ra. Một tiếng hét lên Nhiếp Phong xông lên. Bộ Kinh Vân đâu mất rồi? Lúc này bên trong động nơi có quả cầu đá. Nam Lân Bắc ẩn thân trong động 10 mấy năm chỉ lo chuyên tâm luyện công, rốt cuộc hai người họ đã đạt tới cảnh giới nào? Chỉ thấy hai người đồng thời xuất kích, Đoạn Soái sử ra Hỏa Lân Nhật Thực phong tỏa đường lên của Thiên Hoàng. Còn Nhiếp Nhân Vương sử ra Hồng Hạnh Xuất Tường trong Ngạo Hàn Lục Quyết phong tỏa hai bên trái phải. Đao kình cực hàn, nước bắn lên thành hàn đao đâm thẳng vào Thiên Hoàng. Lạnh, nóng tuy đi theo hai cực khác nhau nhưng nếu có thể hợp lại thì uy lực sẽ tăng thêm gấp bội, phải phá một trong hai trước. Nghĩ rồi Thiên Hoàng sử ra Toái Thiên Tuyệt Thủ đánh nát vụn băng đao, đồng thời thân hình xoáy nhanh khiến Nhiếp Nhân Vương mắt mũi hoa lên. Một luồng gió xoáy công phá đao thế nghiêm mật lướt ngang qua người Nhiếp Nhân Vương. Nhiếp Nhân Vương tức thì bị trúng chiêu. Nhìn thấy cảnh này Đoạn Soái trừu trên lao xuống. Thiên Hoàng không hề hoang mang, nội lực thổ ra kéo giãn cột nước kế bên. Cột nước nhanh như chớp đã cuốn Đoạn Soái vào trong, nội kình trong nước được Thiên Hoàng dẫn động khiến Đoạn Soái đau đớn khôn xiết. Mất tự chủ vì quá đau đớn thân hình Đoạn Soái thân bất do kỷ văng bắn đi xa. Hai kẻ này đã không còn đáng ngại, bí mật quan trọng hơn. Theo như địa đồ thì bí mật nằm ngay giữa cột nước. Quả nhiên là ở đây. Nhưng đột nhiên Thiên Hoàng phát giác có sự chẳng lành, liếc mắt nhìn lại đã thấy người con trưởng đã bị đoạt mạng. Kẻ nào to gan dám đánh lén con ta? Kẻ đến đó chính là Bộ Kinh Vân, lúc này anh ta đang như thiên lôi từ trên trời bổ nhào xuống. Tuyệt thế hảo kiếm như Thái Sơn áp đỉnh nhắm thẳng Thiên Hoàng chém xuống. Thiên Hoàng không hề hoang mang dùng đôi tay diệu thủ toàn lực đón đỡ. Kình lực hùng hậu được Thiên Hoàng truyền xuống làm lún vỡ cầu đá dưới chân. Dưới thế kiếm rời non lấp bể, ầm một tiếng Thiên Hoàng đã rơi vào trong quả cầu. Thì ra trong quả cầu đá là một hang động. Trên tấm bia đá lớn có ghi Huỳnh Đế chi mộ. Ở đây quả nhiên có thứ lão phu muốn tìm. Huỳnh Đế vốn là thành vương thời thượng cổ Trung Nguyên, họ là công tôn, do sinh ra ở Gõ Hiền Viên nên có hiệu là Hiền Viên Huỳnh Đế. Huỳnh Đế đã tạo nên nhiều điều cho Trung Nguyên, tiền tệ, chữ viết, y phục, cung điện. Tất cả đều bắt nguồn dưới triều đại của ông. Nhưng ông ta được ca tụng không chỉ vì vậy, mà khi sinh ra ông đã có một sức mạnh bá đạo thần kỳ. Sức mạnh đó giúp Huỳnh Đế bách chiến bách thắng, thời đó ông ta có một đối thủ tên là Si Vưu. Si Vưu tuy mạnh nhưng vẫn không địch lại Huỳnh Đế, người dân nhờ đó mới an hưởng thái bình. Huỳnh Đế là rồng thực sự, trách nhiệm của rồng là bảo vệ Thần Châu. Nhưng ai rồi cũng phải sinh lão bệnh tử, dù là Huỳnh Đế cũng không ngoại lệ.
Chính ngay lúc Huỳnh đế sắp chết, thân thể ông ta có sự biến đổi kinh người. Sự biến hóa này khiến Huỳnh đế tin rằng mình có trách nhiệm bảo vệ Thần Châu. Thế nên những năm cuối đời ông đã đi tìm nơi có nhiều linh khí nhất. Cuối cùng ông tìm được một nơi trong động Lăng Vân và căn dặn sau khi ông chết thì an táng tại đây. Truyền thuyết cho rằng chỉ cần Huỳnh đế được an táng tại đây thì Trung Nguyên sẽ vĩnh viễn an hưởng thái bình. Thì ra bí mật chính là mộ của Huỳnh đế. Nước bên ngoài không ngừng đổ vào, không lâu nữa sẽ nhấn chìm nơi này. Không thể để lão ta lấy được bí mật này. Thiên Hoàng đừng hòng đoạt được. Thấy Thiên Hoàng hành động, Bộ Kinh Vân liền dùng tuyệt thế hảo kiếm thi triển vân kiếm như roi chặn đường ông ta. Nhưng ngay lúc đó một bóng người lao tới, người đó không ai khác mà chính là Nhiếp Phong. Nhiếp Phong mau đoạt lấy đoạn xương sống. Một đao không chút khoan nhượng được Nhiếp Phong đánh ra, đuôi rồng đã nằm gọn trong tay anh ta. Tương truyền Huỳnh đế là hóa thân của rồng, đầu người mình rồng quả không sai. Hê hê, đoạn xương sống rồng chính là long mạch bảo vệ trung thổ, đoạt nó thì Thần Châu sẽ không còn thần long bảo vệ nữa. Đến lúc đó hê hê, Thiên Hoàng vẻ mặt đắc thắng, mục đích của ông ta đã hoàn thành. Phong mau dừng tay. Nhưng Nhiếp Phong đã hoàn toàn bị cửu chuyển tâm đơn của Thiên Hoàng khống chế. Anh ta vung đuôi rồng đánh về phía Bộ Kinh Vân rồi triển thân bỏ đi. Nhìn thấy Nhiếp Phong đoạt long mạch, hai lão già liền có ngay hành động. Long mạch, lão kiếm của mau đuổi theo. Nói là đuổi theo nhưng thiên hạ giờ đây ai có khinh công hơn được Nhiếp Phong. Sao, long mạch đã bị Nhiếp Phong đoạt rồi. Long mạch không những có thể bảo vệ Thần Châu mà còn có sức mạnh khai quang thiên địa. Nhiếp Phong chỉ quét nhẹ đã có thể tạo ra một con đường máu. Nhiếp Phong, tới Lạc Dương đợi trẫm. Lúc này Nhiếp Phong chỉ còn biết nghe lệnh của Thiên Hoàng. Bên ngoài quân triều đình đã chế ngự đám quân sĩ đông doanh. Bỗng một tiếng động lớn phát ra, theo sau là một luồng kình lực như vụ bão hất văng những người có mặt trên đường đi của nó. Nhiếp Phong lấy được long mạch điên cuồng xông ra khỏi động Lăng Vân, không ai ngăn cản được, chỉ có nhóm người Bộ Kinh Vân, Nam Lân Bắc ầm ra sức rượt đuổi phía sau. Đèo Lạc Dương. Nhiếp Phong khinh công siêu việt lẽ ra đã đến được đây rồi. Không lẽ đã xảy ra chuyện gì? Bất chợt Thiên Hoàng giật mình khi nghe thấy tiếng một vật như đang được kéo lê trên đất. Vật được kéo lê trên mặt đất chính là tuyệt thế hảo kiếm và người đi cùng nó là Bộ Kinh Vân. Giờ đây chỉ còn một mình ngươi, để ta trục xuất ngươi ra khỏi Thần Châu. Trẫm cũng có dự định sau khi có được long mạch sẽ giải quyết ngươi. Hôm nay trẫm sẽ giải quyết ngươi trước vậy. Long mạch bị đoạt mất, Thần Châu giờ sẽ ra sao? Nhiếp Phong không theo lời tới Lạc Dương, vậy anh ta đã đi đâu? To be continued.